đúng không? Slogan của mình là gì ạ? Thắng không kêu, bại không nản. Thắng không kêu, bại không nản. Đội của em tên là Máu. Slogan của em là Mèo Mèo. In this moment I can feel it, that my life keeps flashing by. This emotion creates the notion that there's nothing left to hide. And this time I get this feeling that there's no one left behind. Hy vọng rằng với tất cả những gì đã, đang và sẽ được diễn ra tại bữa tiệc đầm ấm và như này thì tất cả quý vị sẽ có một buổi tối thật vui và trọn vẹn. Bản thân cá nhân của tôi đang làm cũng như là tất cả anh chị em ở trong ban lãnh đạo công ty đang làm là vì một PI ngày càng vững mạnh và vì tất cả các thành viên ở trong công ty cũng như là gia đình của các bạn. Tôi xin trân trọng cảm ơn. Chúng ta cùng nhau chung tay để phát triển, để chiếm lĩnh thị trường, để vươn lên những tầm cao mới thì công ty của chúng ta sẽ ngày càng phát triển, kể cả có những lúc thăng trầm, có những lúc mà thực sự là bản thân tôi còn muốn bỏ, nhưng chúng ta phải vượt qua, và khi mà chúng ta đã vượt qua rồi ấy thì chúng ta sẽ đạt được những thành tựu còn gấp rất nhiều lần so với cái thời điểm trước đỉnh cao trước đó. Và tôi hứa với mọi người là sẽ mang lại cái cuộc sống, cái môi trường làm việc, cái tương lai tốt đẹp hơn cho tất cả mọi người cùng gia đình của chúng ta. Tôi xin cảm ơn mọi người.